đâu vào livestream. Này các bạn ơi, vào livestream đấy nhá. Đây, một livestream đấy. Chào đi, chào mọi người đi. Con cứ chào đi, chào các bạn ở trong lớp rồi nhá. Các em bằng chí để nghe đi. Rồi bắt đầu đi nào. Xin chào anh Tùng nữa. Bộ truyện của chúng con gồm 4 quyển. Đây là 4 quyển của chúng con ạ. Bộ truyện này dành cho trẻ em từ 6 đến 10 tuổi, giúp các con biết về tài chính và biết quản lý tài chính của mình. Chúng con đã quyết định sẽ tặng những khách hàng khi mua đủ bộ sẽ tặng kèm theo khóa học 7 ngày giúp con biết đơn. Trị giá 2 triệu đồng. Giá của một bộ sách cũng được giảm từ 50%, từ 299k xuống chỉ còn 149k thôi ạ. Mini game một con đâu? Sao nữa hả? Và bây giờ con sẽ đố vui một số câu hỏi ạ. Câu 1. Nếu bạn đầu tiên em chào anh Khôi, em chào anh Ken Bùi, em chào chị Nguyễn Ân, con chào cô Nguyễn Ân DK. Cô nào? Con ơi. đi cả Nguyễn Đăng Khoa Con mở rồi con ơi. Con lên máy, con lên máy. Nhóm anh nhóm tương tác một tí, khuấy động hơn tí nào. Các bạn, mọi người đang comment nhiều lắm này. Nhìn nó comment chưa? Con nhìn comment hiện lên chưa? Con chào đi. Các nhóm các bạn chào đi. Bây giờ con sẽ đố vui một số câu hỏi ạ. Câu 1. Nếu bạn có 100.000 đồng và mua một quyển truyện giá 35.000 đồng, bạn còn lại bao nhiêu tiền? Bạn là comment con nhé nào. Câu bây giờ con đáp án của con mình vậy. Tương tác đi, có cách vào comment rồi con chào gì đó. Con chào đi. Chào lại đi. Chào lại một lần đi. Anh thế nào? Anh Mỹ Nguyên. Anh Thái Vinh 65k. Đó, anh thế thì đã có câu trả lời là chính xác. Các bạn 65.000 đồng. Anh Thế Vinh vừa trả lời. Câu 2. Nếu mỗi tuần bạn để dành 20.000 đồng, xong mỗi tuần bạn có bao nhiêu tiền? Comment đi mọi người. Cậu có phải đọc lại câu hỏi được không? Con
câu hỏi đi chơi vui lên Đấy, chưa đang thiếu cười, nhóm đang hơi thiếu cười nó. Bây giờ đọc lại câu 2. Nếu mỗi bạn để dành nếu mỗi tuần bạn để dành 20.000 đồng, sau 4 tuần bạn sẽ có bao nhiêu tiền? em đồng ý 80k. Đó là đáp án đúng. Chúc mừng. Chúc mừng Việt đã có câu trả lời chính xác là 80.000 đồng. Câu 3. Bạn có 50.000 đồng, nhưng mua đồ chơi giá 60.000 đồng, bạn nên làm gì? Comment đi mọi người. Comment đi mọi người, những con các con không làm khuấy động làm thêm sao mọi người có thể comment được. Cảm ơn ai cho comment. Quan sát hai nhóm gì đấy. Nguyễn Anh Cước. Đó là đáp án không chính xác. Chúng ta không nên cướp được mọi người. Kiên Bùi tay. Đó cũng là không, đó cũng không phải là đáp án chính xác. Đâu phải mỗi đáp án của bạn là chính xác đâu. Không bằng đáp án trả lời cho con, nhưng cũng chưa hẳn là chính xác. Thế Vinh Nguyễn câu trả lời khác. Thế Vinh Nguyễn rồi. Sao mà cái nhóm các người khác thì đọc được mà sao mỗi mình con nhóm con đọc bình luận tương tác chậm thế nhỉ? Xin bố mẹ có thể là một đáp án. Xin bố mẹ cũng là một đáp án, nhưng mà em cũng chưa phải đáp án đúng. Đấy, nghĩ là con nhóm chậm. Chắc là gì của Tình yêu. Đang Câu trả lời của cô Nguyễn Xuân DK chất lượng là đáp án chính xác nhất. Cô nào và bây giờ mỗi người trả đúng không phải nhảy một cái gì đấy để cho nó khuấy động đi. Ôi. Cô bố, con khai đất dùng để làm gì? Về. Cô bố, con khai đất dùng để làm gì? Câu này rất dễ mà. Nào comment đi kìa. Để mua cho em điệu đây. Là comment không tương tác gì ạ. Tương tác đừng có nhìn mọi người ở đây. Hiện tại các con đang tương tác với cái chiếc camera này. Con đóng cửa, đóng cả rèm vào, đóng cả rèm vào. Câu này rất dễ ạ. Trên hồ tôi bay này. Giờ đại kể mọi người nghe như này sẽ bị Câu này hỏi thầy trả lời xong lên đáp án câu này sẽ là Bạn nghe kìa. câu này đáp án sẽ là không là tiết kiệm. Câu 5 nếu một chiếc bút giá 80.000 đồng, hai chiếc sách giá bao nhiêu? Câu này cũng là câu dễ hỏi. Câu này là câu hỏi đó. Nếu câu 5 nếu một chiếc bút giá 8.000 đồng, hai chiếc bút giá bao nhiêu? 3.000 đồng.
con hãy tương tác vào cái camera, đừng có hỏi nhớ, hãy tương tác vào cái camera. Comment đi, có comment sai, comment đúng phải nói chứ. Đúng rồi. Xong cứ tập trung vào hỏi, nhìn tập trung vào cái tương tác cơ mà. Sao? Bây giờ bạn đặt câu hỏi là câu 5 nếu một chiếc thuốc giá 8.000 đồng, ba chiếc thuốc giá bao nhiêu? Thôi giá 200k. Đó là đáp án rất là không chính xác. Manu nhưng mà Với cả cô Nguyễn Ân 1 triệu. Đó là đáp án rất là chính, không chính xác. đó gì nhá. Còn bạn không hỏi. Còn bạn không hỏi là câu 5 nếu một chiếc thuốc giá 8.000 đồng, ba chiếc thuốc giá bao nhiêu? Anh dùng giá 30k. Gần chính xác ạ. Nhưng mà bây giờ là giá. Là chính xác nhé. Đọc lại câu hỏi. Bây giờ đọc lại là cuối cùng rồi. Câu 5 nếu một chiếc thuốc giá 8.000 đồng, ba chiếc thuốc giá bao nhiêu? Mọi người thầy có làm không? Có. Đấy thì mọi người thử là xem 8 nhân ra 3 bằng bao nhiêu? Rất là đúng. Đáp án 24. Mọi người kể rất là đúng ạ. Cảm ơn cảm ơn anh Kiên. Cảm ơn anh. Cảm ơn anh Kiên đã trả lời 24.000 đồng là đáp án chính xác ạ. 26.000 đồng là 24.000 đồng là chính xác nha. Anh Trung bảo bây giờ phải nhảy vào đây. Anh Công phải nhảy vào vai nào, không nhảy vào nào. Anh đi chọn anh nào. Cái vấn đề không phải là cố trả lời thật là nhiều câu hỏi, mà cái vấn đề là hãy tương tác với các bạn. Đây, đi ra hẳn ngoài đây, đi ra hẳn. Thư đang không nhìn thấy hành động của Thư thì hẳn ra đây đi. Đúng rồi. Nhạc to lên, cái này nhạc to lên điện. Nào, nhóm mình mời các bạn cùng nhảy với chúng mình một bài. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Liên tục tương tác với cả các comment ở trong phần bình luận và tương tác vào cái camera. Đừng nhìn bên này mà nhìn bên ngoài. Cảm ơn người đã comment. Cảm ơn thầy Đại nhá. Cảm ơn thầy Đại. Cảm ơn cô Nguyễn Ân. Cảm ơn Viên Bùi. Cảm ơn anh Tùng. Cảm ơn anh Tùng. Cảm ơn mọi người rất nhiều nha. Đi ra trước camera rồi. Con một. Nếu đã là 2 chiếc vòng tay, mỗi chiếc 15.000 đồng. Vậy bạn thu bao nhiêu tiền? Không nhiều lắm. Mọi người giúp cho được 150. Mùi gì không ấy? Mọi người có mang chúng con thế à? Đây, có người trả lời cho. Ông bạn câu hỏi. Ông bạn câu hỏi đi mà. Nếu bạn bán 5 chiếc vòng tay ở mỗi chiếc 15.000 đồng, vậy bạn được bao nhiêu tiền? Được bao nhiêu tiền? Bạn bán bao nhiêu chiếc? Đáp án của anh Khôi là 50k, đó là đáp án không chính xác ạ. Bao nhiêu là bán bao nhiêu cả? 5 cái. 5 nhân 15. Và 5 chiếc vòng tay 75. mỗi chiếc 15.000 đồng. Vậy bạn mua được bao nhiêu tiền? Anh Kiên Mùi đã có câu trả lời 75.000. Đã đáp án chính xác, chúc mừng anh Kiên Mùi ạ. Và sau đây sẽ là một câu hỏi của cô sang phận đi lên ngày hôm nay. Nếu bạn có 200.000 đồng, dành 50.000 đồng để tiết kiệm và 80.000 đồng để mua đồ, vậy bạn được bao nhiêu tiền cho đồ? Đi làm lít. Nếu bạn có 200.000 đồng, bạn trả lời 50.000 đồng để tiết kiệm và 80.000 đồng để mua đồ chơi. Vậy bạn có bao nhiêu tiền tiêu dùng? Có nhớ cái kéo nhóm phải viết lên trên bảng. Vừa đọc vừa viết. Con kéo cái bên này góc mà các chị đã viết. Còn bao nhiêu không? Bây giờ các bạn có thể hỏi ở trên bảng rồi thì các bạn hãy trả lời nhé. Chắc rồi đây. Lại mang lấy đi đây. Ở đây các chị khán giả cũng đã bình luận vào bình luận câu hỏi vào người. Mọi người hãy xem để trả lời câu hỏi nhé. Phan Huy Văn bình luận rằng 70k. Đáp án là 70.000. Đại để bạn tự nhiên đã có câu trả lời chính xác. Chúc mừng. Bây giờ
Buổi đáp của chúng con ngày nay cũng sẽ sắp kết thúc. Ok. Bây giờ chúng con sẽ đi vào phần giới thiệu sản phẩm. Sản phẩm của chúng con là bộ truyện tranh gồm 4 quyển giúp về tài chính cho trẻ em. Bộ truyện này được thiết kế cho trẻ em từ 6 đến 10 tuổi. Chúng con bán theo 4 quyển truyện này. Giá ban đầu là 299k, giảm chỉ còn 149k. 159k. Và khi mua đủ bộ, chúng con sẽ tặng kèm một khóa học 7 ngày giúp con biết đợi của Phan Văn trị giá 2 triệu. Và đây là những quyển sách của bọn con ạ. Từ đây đây là đầu tiên, đây là Pha Phi Văn và khu vườn tiền bí mật. Thứ hai là Pha Phi và chiếc xe đạp ước mơ. Thứ ba là Pha Phi và chiếc ví thần kỳ. Và cuối cùng là Pha Phi học cách dùng tiền. Cuốn sách được thiết kế và in với những nhân vật cực kỳ đáng yêu, giúp các bạn trẻ hứng thú trong việc đọc truyện. Và đây các bạn thấy những sách của mình cảm thấy sao ạ? Nó hay lắm đúng không? Nếu mọi người có câu hỏi gì, mọi người hãy chat vào trong ô bình luận. Mọi người hãy đặt câu hỏi đi ạ. Này có câu hỏi rồi. Anh đừng hỏi. Đừng chỉ kiếm câu chuyện hay là thu hút. Câu chuyện này biết giúp các con học được về tài chính, với cả biết cách quản lý tiền, và giúp các con biết tiêu tiền sao cho đúng ạ. Cảm ơn anh Tùng đã đặt câu hỏi. Nếu mọi người có nhu cầu mua thì hãy quét mã QR của chúng con hoặc là liên hệ vào số điện thoại để đặt hàng nhé ạ. Số điện thoại của chúng con là 0904 989 168. Hoặc là mọi người có thể quét mã QR để đấy lát nữa còn sau khi xong sẽ bảo. Có câu hỏi khác ở đây. Nhân vật trong chuyện có ai vậy? Nhân vật trong những câu chuyện này thì có khá nhiều nhân vật. Nhưng riêng của chuyện này có một nhân vật đặc biệt, đó chính là Thủy Momo. Còn trong những cuốn truyện khác thì gồm có nhân vật chính là Cathy, Trường Cathy. Các nhân vật phụ gồm có ông bà của Cathy, bố mẹ của Cathy và một số nhân vật khác. Câu hỏi tiếp theo. Đây có một câu hỏi rằng có người đã đọc lên lại để bạn có thể đặt câu hỏi rằng có hơi đắt không và tại sao nó lại giá 159.000?
Tại vì bộ truyện này được thiết kế riêng biệt, không thể mua ở ngoài thị trường, và những cái chuyện này là do chính tay nhóm con và thầy cô thiết kế, cho nên là giá nó sẽ đắt keo. Và tiếp nữa là nếu mà phát triển được nhiều, chúng ta có thể mua với giá thấp, nhưng mà những cuốn truyện về tài chính như thế này thì giá trị của nó sẽ cao hơn, giúp cho các bạn hiểu hơn về tài chính, học cách quản lý tài chính. Bố mẹ có đồng hành được với con không? Thế thì bố mẹ có đồng hành với con không? Bình luận trong comment nhé. Rất nhiều câu hỏi chú ý lên. Bố mẹ có đồng hành được với con Đầu không? tiên tôi hỏi rằng 159k trong một quyển đúng không? Mà 159k là trong cả một bộ, 159k là cả bộ 4 quyển, và có tặng kèm cả khóa học về ngành giúp con hết đỡ. Thì trị giá 2 triệu. Nhóm con thích nhất là cuốn truyện Ca Phi và Chiếc Ghế Thần Kỳ, vì đó cũng là tác phẩm mà nhóm con làm vào nhiều nhất, và ở đây cũng có gì đặc biệt nữa. Đại thể bạn nghe nói rằng là tại sao con nên mua cuốn sách này mà không phải sách tài chính khác? Mà vì sách tài chính này được như cả là thiết kế riêng biệt cho những trẻ em từ 6 đến 10 tuổi và muốn hiểu biết về tài chính, hoặc bố mẹ muốn cho con biết về tài chính. Và sách này cũng có thể kể rõ hơn và hay hơn, vì có những nhân vật thú vị và đặc biệt dễ thương ở trong đấy. Mọi người còn đặt câu hỏi thì trong nhóm cũng có câu hỏi truyền cho mình. Anh Tùng đã đặt của nhóm mình một combo. Vậy Ủa sao anh dùng đặt combo mà sao nhóm mặt buồn rượi về vui lên. Yeah, chúc mừng một combo gì nữa. Rồi, nào biết phải lên thấy trên thông tin liên hệ của anh Tùng nữa này. em hãy liên hệ số điện thoại mà vợ em vừa Con hỏi cái để số điện thoại con như nào? anh hãy để lại số điện thoại để bọn con liên lạc, bọn em liên lạc. Cảm ơn anh đã ủng hộ bọn em. Anh Tùng nói rằng anh Tùng hỏi rằng anh có thể mua ở đâu bây giờ. Bọn con sẽ đặt ngay cho anh một quyển, một bộ Combo 4 quyển. Anh sau đây là mã QR. Con đã mua
Hoặc là anh có thể gọi vào số 0904 989 168. Em sẽ để lại số điện thoại trong phần bình luận. Các bạn có thể chúng ta có khách hàng gì không? Và ở đây Chứ mà thấy có khách hàng mà mặt buồn như thế luôn. Bây giờ có phải làm gì để cho anh vui đi chứ. Bây giờ anh việc con đặt xong mà thấy mặt con buồn thế anh cũng buồn đấy. Rất nhiều vì đã đặt hàng cho bọn con ạ. Anh hỏi Xót của con đó mà. Xin số điện thoại để ship. Để lại số điện thoại cho con để con ship mà. anh hãy để lại anh Tùng hãy để lại số điện thoại cho bọn em để bọn em sẽ chốt. Rồi tập trung vào câu hỏi đi con, tập trung vào câu hỏi. Kìa, có câu hỏi kìa. Thêm các câu hỏi. Mọi người đặt câu hỏi gì đó cho nhóm chúng con thôi. Nếu không còn câu hỏi gì Chị về Đắk Lắk à? Đắk này là Đắk Lắk cơ. Đắk lắm. Đắk Lắk cơ. không ạ, vì nó chỗ này hơi xa. Có nhưng mà nó hơi xa. Thì bọn con sẽ phải tính tiền ship và có thể đưa cho anh với bộ sách đấy ạ. Không, đấy là free ship à? Tại sao? Nhà anh ở Mỹ. Anh Dung nói là nhà anh ở Mỹ. Mỹ Đình. Mỹ Đình. Mỹ Đình thì em có thể trực tiếp vô tại nhà em về Mỹ Đình. Con đọc câu hỏi con tương tác đi. Có cô tên là Phan Kinh Thanh nói là con của cô hay đòi đồ chơi trong siêu thị thì đọc xong bộ truyện này có giúp được con của cô không? Con xin thưa là có, thì bộ truyện này giảng cho em một bài học về tài chính và giúp em hiểu rằng hiểu rằng mình phải tiết kiệm và tiền không thể nào dễ kiếm. Và em sẽ chắc là em sẽ không đòi đồ chơi nhiều hơn nữa. Có câu nói rằng vậy này giúp con biết đợi khác gì với các khóa học tài chính khác không? Con nghĩ là có ạ. Vì có Theo con. vì khóa học 7 ngày
như con đã nói ở trên thì là dành cho các bạn nhỏ từ 6 đến 10 tuổi, giúp các bạn hiểu về tài chính và quản lý tài chính. Anh Tùng hỏi tiếp là anh Tùng nói tiếp là em trai anh hay ăn tiền đi mua đồ ăn vặt. Anh Tùng nói rằng em trai hay rất rồi. Chị phải trả lời chứ, Ngọc đã trả lời đâu. Thì em thưa là thì anh hãy mua bộ truyện này và mua rồi ạ. Bộ truyện này sẽ lại thì em nghĩ là có thể sau khóa học 7 ngày này thì cháu của anh sẽ có thể Cháu anh đi vừa em mà. em bảo Nó đã hiểu câu hỏi của anh Tùng chưa? Đã hiểu câu hỏi của anh Tùng chưa? Rồi sẵn sàng trả lời được chưa? Rồi, đừng nhầm đại từ nhân xưng. Câu chuyện này thì Như sẽ trích cho anh cái bộ truyện này thì nhà gần ạ. Nếu mà anh trai của anh hay bộ tiền thì trước câu chuyện trước Phi và trước đến chương trình này sẽ có thể thay đổi được thói quen đó, tại vì Ôi, đừng spoil à. Spoil thì từ giới thiệu các mặt. có nhắc đến về việc lao động thì mới kiếm ra được tiền, nên là có thể em của anh sẽ có thể thay đổi được thói xấu này. Nếu vứt bỏ thói xấu nói là nếu vứt bỏ thói xấu thì bạn nói với tôi như thế nào? Thì bọn em thưa rằng bọn em sẽ xin lỗi anh và xin lỗi là kèm nặng kèm cả con với đến tận này. Nếu mà em của anh không thể dựa vào câu chuyện này để trực tiếp thay đổi thì bọn em vẫn còn học thêm khóa học 7 ngày và có cô Giang và các thầy cô của Phi Văn giúp đỡ. Hẹn gặp lại ạ. Bây giờ nếu không ai còn câu hỏi nữa thì chúng ta sẽ kết thúc bài livestream ở đây.